trưởng cao cầu các bác nhá, đuôi lá vả, đấu có xòe các bác nhá. Đặc biệt là em này có một lông cánh trắng rất là xịn luôn các bác nhá. Đấy, cánh trắng chuẩn đét đẹp các bác nhá, bảo hành trọn đời cánh trắng nhá. Chào tất cả các bác nhá.